tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc nơ to bự như thế này để các bạn có thể là trang trí những cái chiếc túi xinh yêu của các bạn nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nơ này, rất là đơn giản và tiện dụng nè các bạn. Và nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video rồi giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc chiếc nơ này nha. Với cái mẫu nơ này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây là mình sử dụng len Milcoton này các bạn, cuộn 125g ha. Cỡ len là khoảng 2mm. Mình sẽ móc màu số 25, màu hồng nè các bạn, màu hồng baby. Còn cái màu tím này là mình móc màu số 32 á. Nếu mà các bạn thích thì các bạn tìm mua cái màu này ha. Còn kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc hai đầu số 34. Mình sẽ móc đầu số 4 nha các bạn. Hoặc là các bạn muốn cái nơ này nó lớn hơn xíu nữa thì các bạn có thể là thay kim thành 3.5 hoặc là 4mm đều được nha, tùy theo cái sản phẩm mà các bạn trang trí. Ví dụ như cái túi này của My hướng dẫn ở clip trước đó nè, bây giờ là My sẽ hướng dẫn cho các bạn cái nơ mà tương ứng với cái size túi này ha. Nếu mà các bạn yêu thích cái túi này thì các bạn sẽ nhìn xuống phía dưới phần bình luận, mình sẽ ghim cái link ở dưới để cho các bạn móc nha. Và bây giờ là các bạn chuẩn bị cho mình thêm kéo cắt len cũng như là kim khâu len. Thật ra thì cái nơ này nó khá là dễ dàng á các bạn, cho nên là cái việc ứng dụng của cái cách làm cái chiếc nơ này các bạn có thể là làm cho von nè, cho vải nè, hoặc là bất kỳ chất liệu nào mà các bạn thấy cái kích cỡ nó tương đương á, thì các bạn sẽ làm ha. Nó sẽ giống nhau rồi các bạn, nó cũng sẽ ra cái nơ này chứ không có ngoại trừ cái len này ha. Tại vì mình sẽ móc làm sao mà cho cái bảng này nè nó có một cái bảng len với lại cái độ dài, xong rồi mình sẽ gấp lại và chúng ta sẽ cột lại để tạo thành cái nơ để mà chúng ta trang trí bất kỳ. Nếu mà các bạn sử dụng cái nơ này cho một cái chiếc túi khác hoặc là trang trí một cái vật gì khác á, thì các bạn cứ móc thử một cái trước đi. Nếu mà nó nhỏ hay to gì á thì các bạn sẽ canh chỉnh cái số móc xích lên ha. Tại vì lúc đầu á, mình làm cái này nè có 80 mũi móc xích thôi là mình thấy nó dài ra gì nè, mình tưởng đâu là nó sẽ to dữ lắm, mà ai ngờ là nó gom lại khi mà mình cột lại gì nè thì nó cũng vừa phải thôi nè các bạn, nó vừa in với lại chiếc túi, mà thậm chí là mình cảm thấy là nó hơi nhỏ hơn xíu nữa nè. Mình muốn cái thứ hai này nó to hơn xíu, cho nên là mình sẽ móc 85 mũi ha các bạn, thay vì là 80 mũi như ở đây. Còn nếu mà bạn nào thích nhỏ gì thì các bạn móc 80, còn bạn nào mà thích cái chỗ này nè nó dài hơn xíu, cái chỗ này nó dài hơn xíu rồi cái này nó to ra thì các bạn sẽ móc 90, 95 hoặc là 100 tùy theo mà chúng ta trang trí vô cái chiếc túi nào với kích thước nào ha. Còn cái túi này là mình đã hướng dẫn cho các bạn ở clip trước rồi và các bạn cũng đã rất là thích thú rồi đúng không? Nhưng mà clip trước thì mình hướng dẫn cho các bạn trang trí cái tua rua ở mặt trước, còn cái này là mình trang trí cái nơ ở mặt sau. Như vậy thì mình sẽ xài được hai mặt luôn đúng không các bạn? Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy len ra và kim móc để chúng ta sẽ bắt đầu móc những cái mũi móc đầu tiên nè. Mình sẽ móc cái nơ này là 85 mũi ha các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mình đã móc xong 85 mũi móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ móc lên thêm 2 mũi móc xích nữa ha. Bây giờ các bạn sẽ, thay vì các bạn sẽ đâm kim vào từng cái chân móc như thế này nè, để mà các bạn móc những cái mũi móc kép ha. Còn mình thì mình sẽ xoay kim ra phía sau nè, xoay cái len ra phía sau, mình sẽ đâm kim vào những cái phần nhô lên ở phía sau trong móc nè các bạn, để mà mình móc để cho cái này nó đẹp hơn ha. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ 85 á nè, 1, 2, 3, hồi nãy mình lên 2 mũi nè, ở đây là mình sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái phần nhô lên ở phía sau, các bạn kéo len qua và thực hiện một mũi móc kép đầu tiên. Rồi bây giờ những cái chân móc tiếp theo các bạn cũng sẽ đâm kim vào những cái phần nhô lên của mỗi chân móc á. Các bạn sẽ móc mỗi chân là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng luôn ha. Gần tới cuối hàng á các bạn, còn khoảng 4-5 móc xích á, thì các bạn sẽ nẹp cái phần len thừa đầu tiên vào mũi móc luôn ha, để chúng ta một lát nữa chúng ta khỏi cần giấu len.
Rồi bây giờ các bạn sẽ móc như thế đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn, và mình cũng đã nẹp cái sợi len thừa vào trong mũi móc rồi. Sau đó là mình sẽ cắt đi cái đoạn còn lại luôn nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ hai. Ở hàng móc thứ hai á, các bạn thấy là nó có cái phần xéo xéo nè, cho nó điệu đà xíu ha các bạn. Thay vì là mình làm ngang thì có khi nó sẽ dãnh lên á, cho nên là mình sẽ giảm mũi đầu mũi rồi mũi cuối mũi ha, để mà nó được cái dáng như thế này, nó dễ thương hơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích nè, quay ngược đầu móc lại. Thay vì các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên, mà bây giờ các bạn sẽ giảm một mũi đầu và một mũi cuối, thì chúng ta sẽ bỏ qua cái chân móc đầu tiên này, móc vào cái chân móc thứ hai á, một mũi móc kép. Rồi coi như là chúng ta đã giảm được một mũi rồi đó các bạn. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng luôn. Ở cuối hàng các bạn sẽ chừa ra 2 chân móc cho mình ha. Rồi chúng ta sẽ tiến hành chụm 2 cái chân móc đó thành một cái chân móc, là chúng ta đã giảm được cái mũi cuối rồi đó các bạn. Chúng ta chỉ móc có 5 hàng cho cái size nơ này thôi. Còn bạn nào mà muốn nơ to nữa thì móc cái lượng móc xích nó nhiều lên, rồi tăng cái số hàng lên, rồi các bạn làm nơ to bự gì đó thì các bạn làm ha. Cái cách làm thì chúng ta sẽ giống nhau hết nè. Muốn nơ to hơn thì các bạn sẽ móc bản bự gì luôn, rồi các bạn sẽ làm. Nhưng mà nếu mà các bạn móc mà muốn cái này nó bự lên nữa thì các bạn sẽ móc cái số móc xích nó dài ra nhiều hơn ha, để mà khi mà các bạn gập đôi nó lại á, thì chúng ta còn cái phần ở phía dưới để mà cho nó đẹp. Để thôi, nếu mà ngắn quá là nó không có ra nơ nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc đến cuối hàng đi, rồi chừa ra cho mình 2 chân móc ha. Mình sẽ gặp lại các bạn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn, còn 2 cái chân móc cuối cùng này các bạn sẽ tiến hành chụm mũi cho mình ha. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế cuối, kéo len qua 2 vòng, giữ nguyên như thế này. Các bạn lại quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc cuối cùng các bạn kéo len qua 2 vòng. Các bạn sẽ có được 3 vòng len trên kim như thế này. Các bạn sẽ kéo qua một lượt luôn. Như thế thì chúng ta đã chụm lại 2 chân móc cuối cùng thành một cái chân móc ở trên này rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ móc lên hàng móc thứ 3, tương tự như hàng móc thứ 2 với 2 mũi móc xích, và chúng ta cũng sẽ quay ngược đầu móc lại, giảm mũi đầu một mũi và mũi cuối một mũi ha. Cách thức chụm là hồi nãy là mình đã hướng dẫn cho các bạn rồi đó. Thì cái mũi đầu lúc nào các bạn cũng sẽ không móc vào cái chân móc đầu tiên, móc vào cái chân móc thứ hai một mũi móc kép. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép. Cho tới cuối hàng các bạn sẽ chừa ra 2 chân móc và tiến hành chụm 2 chân móc đó thành một chân móc cho mình, như mình hướng dẫn cho các bạn đó. Rồi các bạn sẽ khi mà chụm xong các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích và móc lên hàng móc thứ tư. Hàng móc thứ tư cũng sẽ giống như cái hàng móc thứ 3. Và các bạn sẽ móc đến cuối hàng móc thứ tư, rồi các bạn móc thêm hàng móc thứ 5 nữa cho mình. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc đến cuối cái hàng móc thứ 5 ha, rồi chúng ta sẽ tạo nơ. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 5 rồi nè các bạn, còn 2 chân móc mình cũng sẽ tiến hành chụm lại ha, để nó tạo cái đường góc xéo nè. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ cắt len luôn nha. Lấy kim khâu len ra đi các bạn, rồi chúng ta sẽ giấu cái đoạn len thừa này vào trong cái mũi móc luôn nha. Rồi các bạn sẽ lật qua cái bề trái nè, rồi đưa kim khâu vô mấy cái chân móc kép này nè. Rồi sau đó là các bạn vòng về một lần nữa, rồi chúng ta sẽ cắt len luôn nha. Đối với các bạn nào mà có cái mũi móc mà tương tự như mình nó khít nè các bạn nè, nó rất là khít luôn nè, thì các bạn sẽ tiến hành kéo cái mũi móc nó ra một xíu ha, để mình an gian thêm được một ít cái chiều dài của cái chiếc nơ đó. Các bạn kéo cho nó ra một xíu, để thôi là nó khít quá cũng không có đẹp á các bạn, nó hơi bị đơ á.
Còn nếu mà các bạn muốn mềm hơn thì các bạn cứ việc là móc cái kim móc nó to hơn ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ nè, gập đôi lại thì nó được mảnh như gì rồi. Bây giờ các bạn sẽ cắt cho mình một cái đoạn len dài đi. Nếu mà các bạn gáp vô cái túi này luôn nè, các bạn thấy nè, mình cột lại trang trí nó có chút xíu các bạn, tức là mình chừa ra hai cái cọng len, xong rồi cái mình sẽ lấy cái kim khâu len á, mình để hai cái cọng len nè, mình để hai cái cọng len nó vô. Cái này là mình chưa giấu nữa nè. Tại vì mình muốn làm mẫu cho các bạn á. Rồi để mình để nó đây cái ha, mình chừa ra hai cọng len á, cái mình lấy cái kim khâu len nè, cái mình đưa hai cọng nó vô trong cái túi này, xong rồi các bạn sẽ cột lại là xong rồi đó các bạn. Là khi mà mình muốn trang trí cái khác á, mình chỉ cần cắt cái cọng len đó ra thôi, chứ mình không có cần quan tâm là nó sẽ cắt phạm len hay là cái gì hết á. Rồi các bạn cắt ra một cái đoạn dài dài gì đi ha, để mà chúng ta sẽ tạo cái nơ nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ thấy nè, cái mặt phải của mình, tức là cái hàng thứ nhất và cái hàng thứ 5 nó là hàng mặt phải nè các bạn, thì các bạn sẽ để cho nó ra ở phía sau ha nè, để cho nó ở phía dưới đi. Rồi các bạn sẽ lấy ở bên cái mặt trái này nè, các bạn sẽ lật ngược lên, rồi ở bên phải các bạn sẽ chéo qua cái bên trái, các bạn sẽ chéo qua cái bên phải. Rồi các bạn sẽ canh chỉnh làm sao mà cho hai cái chỗ này nè nó bằng với nhau. Rồi ha, khi mà các bạn thấy nó bằng rồi á thì các bạn sẽ quay lên phía trên. Đó là phía trên này là các bạn thấy là ở trên đây là cái hàng mặt phải của chúng ta nè, các bạn sẽ để ở dưới này đi. Sau đó là các bạn sẽ gấp lại nè các bạn gấp hàng thứ nhất, hàng thứ hai, hàng thứ ba, hàng thứ tư, hàng thứ 5 luôn, gấp lại. Sau đó là các bạn sẽ gấp xuống ở phía dưới này luôn nè. Rồi các bạn gấp lại như thế đi, rồi chúng ta sẽ cột lại cái ha. Các bạn sẽ chừa ra một cái đoạn len cho mình, rồi các bạn sẽ quấn cho mình cái dòng đầu tiên trước nè, rồi các bạn sẽ kéo nó chặt lại ha. Rồi các bạn sẽ quấn dòng thứ hai, dòng thứ ba, dòng thứ tư. Rồi bây giờ các bạn sẽ buông ra đi. Bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh lại coi nó đã hợp lý chưa. Đó các bạn, nó ra được cái phần nơ của chúng ta rồi đó. Nó hợp lý rồi á thì chúng ta sẽ cột lại ở phía sau luôn ha. Đó các bạn nè, nó lớn hơn một xíu rồi nè. Cái độ dài này nè, mình thích cái này nó dài ra hơn xíu á, hơn cái tím một xíu. Rồi bây giờ còn dư một ít cái màu hồng ở phía dưới nè, rồi các bạn sẽ quấn thêm cho mình vài dòng nữa ha, một dòng nè. Rồi ở đây các bạn sẽ quấn thêm dòng ở trên đây nữa đi, rồi các bạn sẽ lật ngược nó lại. Rồi chúng ta chỉ cần cột lại thôi các bạn, cột hai cái cọng này siết chặt lại với nhau ha. Rồi cột thêm một lần nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ canh chỉnh lại nè. Nếu mà các bạn muốn gắn cái gì ở chỗ cái khoảng trống này thì các bạn sẽ gắn nha. Đó, ai có hoa tai hơn thì chúng ta tạo được cái nơ nó đẹp hơn nha các bạn. Còn cái hoa tai của mình thì tạo được cái nơ nó nó xài nó vừa phải thôi chứ nó không có được đẹp mấy. Đó, nhưng mà nó ra dáng cái nơ rất là xinh xắn. Cái này nè các bạn, lúc mà mình quấn á, cái mình lấy cái đồ buộc tóc á, cái mình quấn vô cái đồ buộc tóc luôn, nó ra cái đồ buộc tóc nơ á, như vậy cũng thấy cưng nè ha. Rồi nếu mà các bạn nào mà gắn vô trong cái này thì các bạn sẽ đưa cái kim khâu này nè vô trong một cái cọng len trước nha, đưa cái cọng len này qua cái kim khâu, sau đó là các bạn sẽ đưa qua bên cái túi trước, sau đó là các bạn sẽ gỡ ra, rồi các bạn sẽ lấy cái kim khâu này, các bạn đưa cái cọng len vô nữa, rồi các bạn sẽ làm cái chân móc kế bên á. Ví dụ như các bạn sẽ đâm kim qua cái chân móc, ví dụ như ở đây đi thì các bạn đâm kim cái
cái cọng còn lại á, nó nằm bên đây nè, để mà cho nó có cái khoảng cách đó các bạn, để mà các bạn buộc lại ở phía trong, rồi các bạn sẽ giấu lại cái phần len ở phía trong nha. Như vậy là bây giờ là mình đã hướng dẫn cho các bạn xong rồi đó. Nếu mà các bạn cái này một lát nữa mình sẽ giấu len vô trong cái mũi móc này luôn nè các bạn. Tại vì để mình sẽ móc thêm một cái túi nữa rồi mình mới trang trí vô thêm được nữa. Mình hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái chiếc nơ này ha, làm đẹp hơn mình luôn nha. Nếu mà các bạn yêu thích cái mẫu nơ này á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video móc nơ này và thực hiện cái chiếc nơ này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.